Máy chân 70 tấn khổ máy 2,5 m, hệ thống VT19. Dòng này sẽ là dòng nâng cấp so với hệ thống VT15, do hệ thống VT19 sẽ thao tác lập trình mô phỏng là 3D. Thì trước đây mình sẽ có cái hệ thống là VT15 như cái hệ thống này. Hệ thống này sẽ cho mình thao tác lập trình mô phỏng là 2D. Riêng về hệ thống trục thì nó sẽ có là 4 trục cộng 1 là trục V1, trục V2, trục X, trục R và hệ thống bù. Thì dòng này cũng như các dòng khác thôi. Tôi được trang bị giao cối là cối chấn là cối CNC hay lãnh V V8 V12, bộ phận là kẹp nhanh dễ thay dao, rồi đoạn dao có chia nhiều có nhỏ. Riêng về dòng 70 tấn khổng máy 2,5 m này mình sẽ chấn được sắt tối đa là 3,5 ly. Inox mình sẽ chấn được từ 2 ly trở về. Chuyên về chấn về mà độ mỏng mà độ chính xác cao như nội thất, tủ bếp hoặc là thang máy. Hiện tại cái dòng máy của mình đang có là hàng sẵn kho, nếu như anh chị nào đang có dự định tham khảo thôi thì đến tại chi nhánh Thao Long An xe máy máy trực tiếp. Thì dòng này là mình mới nhập về. Down the side of the city train, black sky crying, yeah, we both knew pain. You stood there silent with your hair soaked through, street lights dancing like they painted you. I was lost in the noise, heart full of scars, broken dreams sitting shotgun in my car. Then your eyes hit mine like a midnight spark, girl, you lit a whole fire in the dark. Baby, hold my hand.